đây trên là bạn thì này đi video video thì mỗi cái full street là vì rồi ông mà đi chân là chưa có hai đứa được lại ở từ hàng thì theo cái giảm mình đây thì hàng từ buổi gì trắng á cái lại cái đồ thị thôi nhưng đợi thôi sẽ từ luôn đây là bạn liền